sáng sớm gọt hồng rồi đến trưa lại bóc chuối. Anh chỉ muốn em hiểu rằng cuộc đời anh không yếu đuối, giống như trai cao bổ kết, em khiến anh phải mê mệt. Nhưng có ngày vui như Tết, ngày không có em kề bên, em sủi bọt như bong bóng, giống như anh nấu xà phòng. Biết bao ngày anh mong ngóng, rồi nước mắt nuốt vào trong. Em tựa như hũ dầu dừa, thơm khiến anh vui hết nức. Em cũng giống như dầu gấc, mang cho anh nhiều nỗi đau. Trước khi nói lời yêu nhau, anh nào biết giá với rổ hoàng ăn xong mâm cỗ, đời bể khổ bắt từ đây. Trước khi có em trong đời, anh cũng có nhiều bè bạn, nhưng sông nào rồi cũng cạn, anh khốn nạn bao giờ chưa. Ai mà chẳng có đam mê, nhưng anh biết có lối về. Ai mà chẳng có yêu thích, em lại khiến anh ê trẻ. Anh chẳng muốn em lặng câm, tựa như chiếc máy hút ẩm. Chẳng muốn em lại hồ đồ, vừa lọc khí sấy quần áo. Ngày mai trời lại lạnh rồi, ta lại cùng bán quần áo. Vài bữa nữa Tết lại về, ta sẽ cùng làm bứt táo. Cuộc đời sẽ vẫn quay vòng, nếu như em không nói khổ. Anh cũng biết mình sai lầm, khi biết đó điều vô bổ. Nếu mà biết sẽ như này, ta biết điều sai lầm nhất. Nếu như biết điều như này, ta sẽ tiếc điều đã mất. Giấc mơ ông ta nhiều thêm, đách cần gì ở em, đách cần gì nhiều thêm.